Có một câu hỏi nghe rất đơn giản nhưng càng nghĩ càng thấy thú vị. Một chiếc máy đào hầm khổng lồ, đường kính có thể bằng cả một ngôi nhà, dài hàng chục đến 100 mét, nặng hàng nghìn tấn. Sau khi đào xong đường hầm thì nó đi đâu? Nó có tự chạy ra ngoài được hay không? Người ta kéo nó ngược lại theo đường hầm vừa đào, hay đơn giản là bỏ luôn dưới lòng đất? Câu trả lời là tùy từng công trình. Có chiếc được tháo ra từng mảnh rồi đưa lên mặt đất. Có chiếc được sửa lại để đào tiếp một đường hầm khác. Có chiếc lại được bán sang một dự án khác. Và cũng có những chiếc, hoặc ít nhất là một phần của nó, bị chôn luôn dưới lòng đất. Máy đào hầm thực sự to đến mức nào? Trước hết cần phải hiểu thứ chúng ta đang nói đến không phải là một chiếc máy xúc bình thường. Loại máy thường được dùng để đào những đường hầm dưới thành phố được gọi là TBM, tức máy đào hầm dạng khiên. Hiểu đơn giản, nó giống một con giun thép khổng lồ bò dưới lòng đất. Phía trước máy là một chiếc đầu cắt hình tròn. Trên đầu cắt có rất nhiều lưỡi cắt bằng kim loại cực cứng. Khi đầu máy quay, đất đá phía trước bị nghiền và bóc ra. Phần đất đá này sau đó được đưa vào bên trong máy rồi chuyển ra phía sau bằng băng tải hoặc các toa chở đất. Trong lúc đó, ngay phía sau đầu cắt, máy còn làm thêm một việc quan trọng, đó là dựng luôn thành đường hầm. Các tấm bê tông cong được đưa vào rồi ghép lại thành từng vòng tròn. Cứ như vậy, máy vừa đào phía trước, vừa xây đường hầm phía sau. Đây chính là lý do những chiếc máy này rất dài, phần đầu chỉ là nơi đào đất, phần sau còn có hệ thống điện, động cơ, thủy lực, băng tải, thiết bị vận chuyển, hệ thống thông gió và rất nhiều máy móc khác. Một chiếc máy TBM có thể dài vài chục mét, những hệ thống lớn hơn có thể kéo dài hơn 100 mét, đường kính cũng rất lớn. Máy đào đường hầm Metro thường có đường kính khoảng 6 đến 7 mét, máy đào đường hầm đường bộ có thể lớn hơn 10 mét. Những chiếc lớn nhất thế giới từng đạt kích thước hơn 17 mét. Nếu dựng đứng một chiếc đầu cắt như vậy lên, nó có thể cao tương đương một tòa nhà 5 hoặc 6 tầng. Và bây giờ vấn đề xuất hiện, một thứ khổng lồ như vậy đã nằm sâu 20, 30, thậm chí 50 mét dưới lòng đất. Sau khi đào xong, đưa nó lên bằng cách nào? Thì điều thú vị là kỹ sư không đợi đến khi máy đào xong rồi mới quay sang hỏi nhau, bây giờ lấy nó ra kiểu gì? Câu hỏi đó đã được tính từ lúc thiết kế dự án. Thông thường một đường hầm Metro sẽ có một nơi được gọi là giếng khởi động. Đây là một cái lỗ rất lớn được đào xuống từ mặt đất. Máy đào hầm được tháo thành từng bộ phận rồi dùng cần cẩu đưa xuống đáy giếng. Sau đó công nhân lắp ráp ngay dưới lòng đất. Khi mọi thứ hoàn chỉnh, chiếc máy bắt đầu đào. Ở đầu bên kia đường hầm, nếu điều kiện cho phép, người ta cũng xây một hố tương tự. Nó được gọi đơn giản hơn là giếng thu hồi. Máy đào đến cuối tuyến rồi chui vào giếng này, sau đó người ta lại tháo nó ra. Nói cách khác, cả hành trình của chiếc máy đã được tính toán từ trước, xuống ở đâu, đào theo hướng nào và cuối cùng sẽ được lấy lên ở đâu. Nghe thì đơn giản đấy, nhưng thực tế là xây một cái giếng đủ lớn để chứa chiếc máy này cũng cả là một công trình. Nếu đầu máy có đường kính khoảng 7 mét, cái hố phải to hơn rất nhiều. Ngoài ra còn phải có không gian để công nhân làm việc, tháo máy và cần cẩu nâng từng phần lên. Vì vậy đôi khi chi phí xây để nơi lấy chiếc máy đào hầm cũng trở nên rất đắt. Và tất nhiên thì người ta không thể nhấc cả chiếc máy lên, mà thường thì người ta sẽ tháo ra thành từng mảnh. Hãy tưởng tượng một chiếc máy dài 100 mét và nặng hàng nghìn tấn. Không có chuyện một chiếc cần cẩu thông thường móc vào rồi kéo một phát lên ngay. Thay vào đó công nhân phải tháo từng phần. Đầu tiên là những thiết bị nằm phía sau đó đến động cơ, hệ thống thủy lực, vân vân và vân vân. Một số bộ phận vẫn có thể nặng hàng chục hoặc hàng trăm tấn. Vì vậy việc tháo máy cũng mất rất nhiều công sức. Như vậy là người ta đã tháo cái máy và đưa lên. Thì có một hiểu lầm, đó là khá nhiều người tin rằng cái máy đào hầm này chỉ dùng một lần. Thực tế không hẳn là như vậy. Nhiều chiếc máy đào hầm được thiết kế để có thể sử dụng lại. Sau khi đào xong một đường hầm, người ta tháo máy lên, sau đó nó được đưa về nhà máy hoặc khu bảo dưỡng. Ở đó máy được kiểm tra rất kỹ, các lưỡi cắt bị mòn sẽ được thay, động cơ được sửa chữa, hệ thống thủy lực được kiểm tra, phần thân có thể được gia cố. Nếu dự án tiếp theo có kích thước đường hầm tương tự, chiếc máy có thể tiếp tục làm việc. Có những chiếc máy từng tham gia nhiều dự án khác nhau, tuy nhiên cũng không phải lúc nào có thể mang nguyên chiếc máy sang nơi khác. Mỗi đường hầm có địa chất khác nhau. Đào đất ở nơi mềm khác hoàn toàn với đào đất đá cứng ở trong núi. Đường kính đường hầm cũng khác. Vì vậy đôi khi người ta chỉ giữ lại những bộ phận quan trọng như động cơ, hệ thống điện hoặc thủy lực. Phần vỏ và đầu cắt có thể phải thay đổi. Câu chuyện trở nên đơn giản nếu mà máy đào hầm xuyên qua núi. Ví dụ một đường hầm giao thông đi qua sườn núi này sang sườn núi kia. Máy đào từ một bên, sau nhiều tháng hoặc nhiều năm, nó tiến dần qua lòng núi rồi chui về phía bên kia. Trong trường hợp này, đầu ra của đường hầm đã nằm ngay trên mặt đất hoặc nằm rất gần mặt đất, gần như là lộ thiên, nên việc tháo máy dễ hơn nhiều. Người ta không cần đào một cái giếng sâu hàng chục mét chỉ để kéo máy lên. Đây là điểm khác biệt giữa đào hầm xuyên núi và hầm Metro.
metro thường đi sâu dưới khu dân cư, phía trên là nhà cửa, đường xá, hệ thống điện nước và các công trình khác. Muốn đào một cái hố lớn để lấy máy lên rất khó, thậm chí có nơi gần như không thể. Và đây là lúc xuất hiện phương án nghe rất kỳ lạ, đó là chôn luôn cái máy. Đúng vậy, trong một số dự án, người ta có thể để lại một phần của cái máy dưới lòng đất. Lý do lấy nó lên còn đắt hơn là bỏ lại. Giả sử máy đào hầm kết thúc đường hầm ngay dưới một khu trung tâm đông đúc, phía trên có nhà cao tầng, đường lớn, hệ thống hạ tầng phức tạp. Nếu muốn lấy toàn bộ máy lên, người ta phải đào một cái giếng lớn quá, có thể phải đóng đường, có thể phải di chuyển đường ống nước, cáp điện, cáp viễn thông, có khi còn phải giải phóng mặt bằng. Tổng chi phí có thể cực kỳ lớn. Trong trường hợp đó, phương án kinh tế hơn là tháo lấy những thiết bị có giá trị, động cơ mang đi, hệ thống thủy lực được tháo, các thiết bị điện và linh kiện nếu mà dùng lại được thì dùng. Còn những phần kim loại khổng lồ khó lấy như vỏ thép hoặc một phần đầu cắt sẽ bị bỏ lại. Sau đó khu vực này được lấp hoặc đổ bê tông. Phần máy nằm đó dưới lòng đất vĩnh viễn. Nói vui một chút, một chiếc máy đào hầm hoàn thành nhiệm vụ rồi sẽ được chôn cất ngay tại nơi làm việc. Nhưng tất nhiên, đây không phải là chuyện người ta làm tùy tiện. Các kỹ sư phải tính toán rất kỹ để phần máy còn lại không ảnh hưởng đến an toàn của đường hầm và các công trình khác. Sẽ có người thắc mắc, đã đào được hầm rồi, sao không cho máy chạy lùi về cửa hầm ban đầu? Nghe rất hợp lý, nhưng máy đào hầm không giống một chiếc ô tô. Nó được thiết kế chủ yếu để tiến về phía trước và nó gần như là không thể đi lùi. Hệ thống của máy kéo dài hàng chục mét, cho cả cỗ máy chạy ngược lại trong một đường hầm vừa xây xong là chuyện rất phức tạp, có khi còn phá hỏng luôn cả đường hầm. Vậy tháo ra hoặc bỏ lại thì có phí tiền không? Bởi vì một chiếc máy đào hầm có giá bao nhiêu? Máy đào hầm là những cỗ máy cực kỳ đắt tiền, tùy kích thước, cấu tạo và loại địa chất. Một chiếc có thể có giá hàng chục triệu đô, những chiếc rất lớn hoặc có thiết kế đặc biệt còn đắt hơn. Nhưng bản thân chiếc máy chưa phải là toàn bộ chi phí. Để máy đào hầm hoạt động, cần cả một hệ thống phía sau, có công nhân vận hành, kỹ sư địa chất, hệ thống vận chuyển đất, nhà máy sản xuất các tấm bê tông thành hầm, nguồn điện công suất lớn, hệ thống thông gió và nhiều thiết bị khác. Một dự án đào hầm vì thế giống như một nhà máy di động nằm dưới lòng đất. Máy đào hầm chỉ là phần nổi bật nhất. Và bởi nó rất đắt, các công ty luôn cố gắng tận dụng tối đa. Nếu có thể dùng lại, họ sẽ dùng lại. Nếu có thể tháo linh kiện, họ sẽ tháo. Chỉ những phần thực sự không đáng để lấy lên mới bị bỏ lại mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Bạn cũng có thể góp ý những chủ đề mà kênh có thể thực hiện ở trong tương lai bên dưới phần bình luận của mình.